Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Văn Hóng Lazada. Và ngày nay thì mình có một kiện hàng quốc tế đã về. Nói chung là cái đơn này mình mua cũng phải gấp hôm nay là ngày 15 đúng không? Mua mất khoảng 11 ngày mới về đến nơi. Mình mua một cái phụ kiện, mấy cái phụ kiện cho điện thoại. Hôm nay chúng ta cùng review xem cái chất lượng đơn hàng này như thế nào nhé. Rồi, và cái lô phụ kiện này mình mua chủ yếu là cho các máy của Xiaomi. Mình có mua một cái ốp với một kính cường lực cho con Poco X3 NFC. Ở cái đợt gần Tết thì mình có update cái con máy, trước là mình dùng con Redmi Note 4X này và mình có đã nâng lên là Poco X3 NFC rồi. Nhưng mà vừa thấy tháng 4 vừa rồi thì Poco X3 lại ra thêm một cái bản nữa là bản Pro, nhưng có 8GB, nâng cấp con chip lên 830 cơ. Con này thì vẫn là dùng chip 732G. Đó. Đây là Poco X3 NFC. Thì chính là cái máy mình đang quay này nhá. Cái máy này quay bằng Poco X3 NFC. Con máy nữa là Redmi Note 4X. Và mình có mua thêm một cái phụ kiện cho Redmi 5A. Chắc là mài rồi, chắc là cũng clear mã rồi. Anh em tìm mã 5A chứ giờ chẳng có đâu. Nó ra là Redmi 9 rồi. Tại những ngày xưa mình toàn xài hàng cổ cổ thôi. Và đây, cái đơn hàng mình mua trên Shopee quốc tế anh em. Mua ở hàng quốc tế là cái thời gian chờ rất là lâu rồi. Và trước mình có làm cái video về mua hàng quốc tế trên Shopee thì cũng rất nhiều người quan tâm, có rất nhiều câu hỏi, mình thấy nó cũng tiện đây thì mình lại trả lời chạy cho anh em. Thì mua hàng quốc tế trên Shopee mình thấy thực sự như thời điểm bây giờ ấy, mình thích mua hàng quốc tế hơn tại vì nó rẻ hơn. Và mình cũng kiểm nghiệm, mình mua rất nhiều đơn hàng ở trên các shop quốc tế rồi, gọi là quốc tế cho Hawaii chứ thực ra toàn là shop Trung Quốc thôi, toàn China, Quang Đông các kiểu anh em. Thì nó cũng rẻ và phụ kiện nó cũng rất là nhiều. Tuy nhiên thì cũng có vài cái shop bán hàng lởm khởm lắm nên chúng mình mua cũng hên xui nhá. Tại vì shop nước ngoài thì nó không thể nào bán được như ở shop Việt Nam có shop mall gì cả. Chỉ biết là chung là shop nước ngoài. Mình mua từ shop là phonekay123.vn. Mua thử cho anh em ngon sao cũng mua ở shop này nhá. Đây, tổng đơn hàng là 46.996 đồng, từ 47.000. Đấy, gồm có 7 sản phẩm. Đó. Đây đơn hàng này. Hôm nay mình 14 chứ. Đây, mình đặt từ mùng 4 này. Mùng 5 mới được chuyển đi kho nước ngoài này. Mùng 7 mới đến Thâm Quyến này. Từ Thâm Quyến mới rời Trung Quốc mới đến Việt Nam này. Xong rồi từ 10 tháng 4 phải mất thêm mấy ngày nữa mới đến tay mình nhá. Như vậy anh em tính này, từ ngày mùng 4 đến ngày 14, tức là chúng ta mất khoảng 10 ngày để nhận được nhá. Chuẩn ra là mất 10 ngày. Tất cả các đơn hàng này chúng ta sẽ có mình mua toàn ốp thôi. Mình thấy shop lại bán được mấy nghìn cái ốp cơ. Mình có mua một cái ốp mà Poco X3 NFC màu đâu mà đây nhá, mấy cái mã này thì chung một ốp, tức là ốp dành cho Xiaomi. Đó, đây này, họ bán chung một ốp cho Xiaomi, nó có mấy loại này. Đấy, hình như là nó có đây, nó có đây ốp màu đây, cái ốp kiểu này không phải ốp trong nhá, ốp sần gì đấy. Mua thử xem nào. Đấy, có màu nâu này, màu ghi gì đấy. Đấy, ốp nhìn có vẻ chứ ngon đấy. Đây, thế là có 5 màu này. Màu R1 này là màu xám này, màu 2 là màu vàng này, màu 4 là black này, màu 6 là blue, màu 11 nữa chả biết màu gì. Đấy, thì nó có rất nhiều mã nhá. Đây, thời gian mình thấy cam kết là chuẩn đấy, từ 7 đến 9 ngày, quá chuẩn luôn. Hàng mới 100%. Chất liệu là TPU silicon đúc theo khuôn, thiết kế hoàn hảo cho loa nút bấm camera. Một gói thì gồm một gói bằng một ốp, nó rất là tích hợp cho rất nhiều các máy luôn. Shop này mình thấy này, cho anh em xem trực tiếp này, bán được rất nhiều luôn, 1,4 nghìn đơn này. Mà giá thì có khoảng 10.000 thôi. Đợt mình mua sale trên Shopee có rẻ lắm, mua sale là có 9.000 thôi anh em, 9.000 này. Đây là cái vàng là cho Redmi 5A mã là R2 này, R4 là mua cho Poco X3 NFC này. Mình mua một cái màu R4 nữa cho Redmi Note 4X này. Ngoài ra thì mua thêm một cái kính cường lực cho Redmi Note 4X. Nói chung là một ốp một kính cường lực nhá, cho cả Redmi Note 4X, cả Poco X3 NFC với cả Redmi 5A. 5A chắc mình chẳng làm nữa tại vì bây giờ máy cũng cổ rồi mà máy mình đang không cầm đây. Đây, cái kính cường lực gì đây anh em? Cho anh em xem kính cường lực này. Đây, kính cường lực này. Rồi, kính cường lực nha.
Không biết là kính cường lực hay là cái miếng carbon, nó cũng có 7.000 thôi, mua thử luôn. Đấy. Đây, xem trực tiếp này. Con này thì bây giờ vẫn đang bán là 8.000 cái kính cường lực nhá, rẻ quá anh em. Kính cường lực siêu rẻ luôn. Mà bán được 46 đơn cũng phải ít đâu. Rất nhiều người mua nhá. Rồi giờ mình sẽ bóc này. Đây, đi bóc xem thông tin này. Nhận thì là nhận từ kho Huỳnh Tấn Phát ở Sài Đồng Long Biên nhá. Rồi, rất nhiều nội dung này, chi chít. Đó. Hình như cái này mình cái cho Poco X3 mình mua tận 2 cái rồi. Tổng đơn là 47.000. Dán 2 mã này, từ Logistics, Sortic Hub, Shenzhen, trong Investment Park nha. Bây giờ sẽ rạch ra để kiểm hàng luôn. Mình bỏ thông tin mình đi nhá, mã đơn hàng này. Ủa, có kính cường lực mà shop phải đóng gói nguy hiểm thế. Kính cường lực cái này mà đóng không cẩn thận là đi đường mà chúng ta vận chuyển logistics vỡ đấy. Rồi. Kính cường lực đóng cái này thôi nha. Ui dồi. Rồi, mình có 3 cái ốp, mua 3 cái ốp. Mua 3 cái ốp. Mỗi ốp 9.000. Đó. Và cái kính cường lực. Mình xem trước cái kính cái ốp vàng này nhá, cho Redmi 5A nhá. Máy mình đang không ở đây. Hôm nào về cho tạo U. Ô, ốp hay phết anh em ạ. Ốp này cứng lắm. Nó không phải ốp trong nhá. Rồi. Ui đẹp phết anh em ạ. Mùi không đi. Đây có cả mã này. Đây là R2 cho Redmi 5A này. Có cái túi đẹp phết này. Accessory cây này. Một cây. Nhưng túi cũng đẹp được. Túi zip hả này. Rồi. Đi xem cái ốp này là cho ốp gì đây. Cái ốp này như là cho Poco X3 NFC nha. Poco X3 NFC này. Đúng là ốp cho Poco X3 NFC. Cái nút bấm nhìn cũng đẹp phết đấy nhá. Giá rẻ nhưng mà cũng được, chất lượng gia công mình thấy không đến nỗi tệ lắm. Cái này thì hơi xấu này. Mà cái nút bấm này đẹp. Đây lỗ này để cảm biến này. Chỗ này chẳng biết cái lỗ này làm cái gì. Đây cổng tai C sạc này. Thực ra là Poco X3 NFC khi anh em mua máy thì nó sẽ có luôn tặng kèm ốp này. Cái khung này nó làm cũng nhô lên để bảo vệ cam này. Nhưng mà cái này nhìn hơi mỏng. Đó. Cái này để cảm biến vân tay này. Đó. Được, màu đen. Đây, X3 này. Đó. Tiếp theo là cái ốp nữa này. Một cái ốp cho Redmi Note 4X. Đây, mình sẽ thử luôn cái con Redmi Note 4X này. Đây cái nút bấm này. Tăng giảm lượng này, nó có 2 cái lỗ này, không biết là cái gì nhá, màu đen này. Nhưng mà cái vân này làm hơi mỏng nè. Hơi mỏng. Màu đen nhá, có gân này, nhìn hơi cái này hơi xấu này. Đây, mình sẽ thử cái này. Sau tí mình sẽ thử với con Poco X3 cho anh em xem nhá. Đây, con này mình đang dùng ốp trong này. Ốp này mua ở Shopee cũng 10.000. Còn cái ốp này là mình mua ở shop quốc tế này. Thực ra máy dùng mất 4 năm rồi mình mua ốp. 4 năm mới dùng ốp. Để thử cho anh em xem này. Rồi. Wow. Nhìn đen ngầu đấy anh em ạ. Rồi. Mình có cái ốp đen nhá. Wow, đẹp. Màu đen này ạ. Được. Cũng chất phết đấy. Đây lỗ nước này, chỗ này mình sẽ thấy thừa lỗ này. Chỗ này là cái lỗ ngoại này. Các phím bấm được này. Rồi, right các thứ này. Cái lỗ này không biết để làm gì này. Rồi, mình sẽ đi vào cái phần kính cường lực xem nào. Kính cường lực thì rẻ hơn, mà nó này nguy hiểm quá nhỉ. Kính cường lực đóng cái này thì chết. Cái ốp nó xốp vậy chứ. Xốp đóng cầu sạc quá. Ô, hình như không phải kính cường lực anh em ạ. Nó là kính carbon mềm ra hết. Chết rồi, bị lừa rồi. Chúng ta sẽ có 3 cái gói này. Gói sáng này thì đây. Ô, miếng này không phải kính cường lực đâu. Miếng này mình dán chống xước thôi anh ạ. Miếng dán mềm nhá. Cái này dán mềm chống xước. Đó, chết rồi, bị lừa rồi. Cường lực gì? Miếng này mình chống xước thôi. Cái này cho con X3 này. Mình có một cái miếng này là cho Redmi Note 4X này đây. Xem có vừa không? Con này thì mình đang dán cường lực ở ngoài nhá. Đây là cho Note 4X này. Cong nhập. Nó bằng cái kính cường lực thường nhá. Đây, bằng cái kính cường lực thường. Rồi. Giờ mình dán dẻo đấy. Cái này dán chống xước thôi, không cường lực. Đây. Chết rồi. Quả này bị hớ rồi. Đây mình có một miếng nữa cho Redmi 5A này. Miếng này dán chống xước thôi chứ không phải là cường lực nhá, nó mềm hơn. Ở đây mình có 2 miếng cho mình mua tận 2 miếng cho X3 NFC anh em ạ. Thực ra X3 NFC khi mua máy thì nó cũng đã dán một cái miếng chống xước rồi. Mình cứ mua ở dự trù thôi, thế mình cẩn thận mình hay mua. Ôi chưa chết rồi, cho vào không biết lẫn rồi mai kia méo biết lắp là như nào. Cái này cho X3 NFC này. Cái này thì không phải cường lực nhá, dán mềm này, bẻ cong này. Chết tôi rồi. Cái này cho Redmi 5A này, sao nó cong nhỉ? Bị cong nhỉ?
Đấy hơi cong cong. Rồi, cái miếng này 7.000, 8.000 miếng ấy, cũng không rẻ đâu. Thực ra giá ở ngoài chắc phải 10.000 nhưng mà cái này cho nó 4x này, nó mình mua một cái thôi. Rồi, cho X3 NFC được 2 cái. Như vậy mình mua cho nào. 4 cái đúng không? 4 cái thì đúng rồi, shop họ cho đúng 4 cái miếng dán này. Mình đang cày bằng con Redmi Note 4X và đây là cái máy Poco X3 NFC. Anh em thấy mình độ cái này để làm gì không? Để chống xước cam, tại mình con Poco này mình sử dụng khá nhiều cho việc quay phim. Đó. Quan trọng nhất là quay phim này. Giờ mình sẽ thử xem là cái đầu tiên là cái kính của nó này. Kính của X3 này. Đây. Con này bình thường máy mua sẵn thì anh em đã có một cái miếng dán của hãng rồi. Mình bật quá anh em. Đây, đây, thử xem. Đấy. Nó không tràn viền như cái miếng dán của hãng nhé. Rồi, giờ thử sang cái ốp. Cái ốp này là khi đi mua máy chúng ta sẽ được tặng luôn này. Cái ốp này là khi mà mua máy zin thì trong một hộp này nó có sẵn ốp. Thì mình cũng mua thử cái ốp ở ngoài xem nha. Cái ốp của hãng nó rất dày luôn anh em. Và nó có cả cái nút bịt chống nước vào nữa. Rất là chắc chắn luôn. Đây. Cũng nhận cái máy Poco X3 FC nó làm chắc chắn thật. Máy dày nặng chắc địch. Chắc quá, bóc vào khó này. Đây. Ốp của nó này. Ốp nó dày như này, nhưng mà dùng thời gian bị đen nhá. Còn cái ốp này của nó thì mỏng hơn. Đây, anh em xem này. Đấy. Cũng khác thì nhau thôi, mà của hãng nó làm ra nó làm CNC đẹp hơn nhiều. Mình thử cái ốp đen này. Đó. Đây. Cam thì hơi sát nha anh em. Chính vì hơi sát nên mình phải độ hơn cái miếng này, tại vì mình hay đặt như này này. Đó. Nghe chơi game mình đặt như này. Đó. Thì nó xấu luôn, nhưng mà chủ yếu cái này mình dùng trong phòng là mình có mang ra ngoài mấy thôi. Đây. Cảm biến này. Đó. Cái này thì dùng để chống cháy, trong trường hợp mà hỏng thì mình sẽ dùng cái này. Nói chung cũng được, đẹp anh em ạ. Rẻ đấy, ốp này rẻ. Nhưng mà nhìn nó cũng hơi xấu nhá. Nhìn nó không chất như cái ốp này. Ốp máy là đi kèm thì rất xịn luôn. Công nhận ốp máy rất xịn, có nắp bịt. Cẩn thận đàng hoàng luôn. Ui dồi, ta đã quay mấy con này thì nó cùi bắp anh em ạ. Quay con này cùi bắp, con này nhìn ngon hơn hẳn. Rồi, như vậy cái này thì mình cũng đã review về đơn hàng. Mình mua hàng quốc tế ở trên Shopee. Đơn hàng về các cái phụ kiện điện thoại, các cái ốp, các cái cơ lực. Mà cái kính cơ lực này mình hơi thất vọng một chút. Ở đây có vẻ như mình hơi không đúng lắm ấy. Mình tưởng là kính cường lực hơn, nhưng đây lại là cái miếng dẻo anh em ạ. Đây nhá, trên này ghi cho mình là kính cường lực của nó này. Mình xem thử một cái này, xem trực tiếp này. Kính cường lực bảo vệ. Cái này cường lực con mẹ đi mỏng. Nó là kính dẻo. Ôi trời ơi. Cái này không phải cường lực, chỉ là miếng dán màn hình thôi. Bạn nào mua về dán màn hình thì ok. Tự làm thì hơi khó dán. Ôi trời ơi. Mình bị lừa rồi. Thôi, không sao, nó cũng rẻ mà, cũng 8.000 đâu. Nhưng mà anh em mua cẩn thận nhé, đọc feedback mình cũng không để ý lắm ở dưới này. Thì là mua phải đúng cái kính dẻo rồi. Nó không phải kính dẻo, nó kính để có chống xước thôi. Nhưng mà không sao, mua rồi thôi, bây giờ trả lại cũng lâu lắm. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Và nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo.